Trong hơn một thập kỷ, F-35 Lightning II đã là biểu tượng sức mạnh không quân hiện đại, một chiến đấu cơ tàng hình, đa nhiệm, hiện diện từ châu Âu đến Thái Bình Dương. Nhưng giờ đây, nó đang đối mặt với câu hỏi lớn nhất kể từ khi ra đời. Liệu một chiếc máy bay được thiết kế dành cho phi công có thể hoạt động mà không cần con người? Tuyên bố gây sốc đến từ Elon Musk, người từng đưa tên lửa lên vũ trụ, và nay tuyên bố phi công chiến đấu sẽ trở thành dĩ vãng. Không phải lời nói suông. Trong khi các nước đang đổ hàng tỷ USD vào phát triển máy bay không người lái tấn công, Lockheed Martin, nhà sản xuất F-35, đã lên tiếng. Và họ không nói về tương lai xa, mà là một bước tiến chỉ còn cách vài năm. Một chiếc F-35 không phi công với lớp phủ tàng hình thế hệ mới, hệ thống điều khiển bằng AI và khả năng chiến đấu mà không ai phải hy sinh. Kế hoạch này không chỉ là nâng cấp, nó có thể là bước đầu tiên để định hình lại toàn bộ khái niệm về chiến tranh trên không. Và bạn sắp được khám phá vì sao, bằng cách nào và điều gì sẽ xảy ra nếu Lockheed Martin thành công. F-35 không phải là một chiến đấu cơ bình thường. Đây là dự án quân sự tốn kém nhất trong lịch sử nhân loại, hơn 1.7 nghìn tỷ USD trong vòng đời của nó. Một biểu tượng quyền lực, một chiến binh đa nhiệm, được hơn 17 quốc gia sử dụng như trụ cột của sức mạnh không quân thế kỷ 21. Thiết kế để xâm nhập sâu vào không phận đối phương, được trang bị hệ thống cảm biến tối tân, radar AESA và khả năng tàng hình trước cả radar và hồng ngoại. F-35 là sự kết hợp giữa công nghệ uy lực và chiến lược, tất cả đặt gọn trong một khung thân duy nhất. Nhưng không phải ai cũng tin tưởng vào chiến lược này. Elon Musk, doanh nhân, nhà sáng chế và cũng là người không ngần ngại chỉ trích. F-35 cố gắng làm mọi việc nhưng không xuất sắc ở bất kỳ nhiệm vụ nào. Và điều đó làm nó trở nên tốn kém, rườm rà và không phù hợp với chiến tranh hiện đại, nơi drone, AI và chuyên môn hóa đang chiếm ưu thế. Anh ta không chỉ nói rằng F-35 quá đắt đỏ và phức tạp, mà còn đặt ra câu hỏi mang tính sinh tử, liệu phi công có còn vai trò gì trong chiến tranh tương lai? Trong khi các quốc gia đổ tiền vào swarm drone, trí tuệ nhân tạo và điều khiển từ xa, thì việc gửi một con người vào buồng lái dường như ngày càng trở nên lỗi thời. Giữa làn sóng chỉ trích đó, Lockheed Martin đã đáp trả, không bằng lời, mà bằng một lời hứa, rằng F-35 có thể được nâng cấp để trở thành chiếc tiêm kích đầu tiên trong lịch sử hoạt động toàn phần mà không cần phi công. Ý tưởng về một F-35 không cần phi công nghe như phim viễn tưởng, nhưng trên thực tế, phần lớn công nghệ đã có sẵn, và Lockheed Martin đang bắt đầu lắp ghép những mảnh ghép cuối cùng. Sau khi để tuột tay dự án máy bay thế hệ 6, NGAD, Lockheed không chấp nhận thất bại. Họ chọn một hướng đi khác, biến F-35 thành một nền tảng có thể tích hợp phần lớn công nghệ của NGAD với chi phí chỉ bằng một nửa. Đầu tiên là lớp áo tàng hình thế hệ mới, không chỉ hấp thụ sóng radar mà còn tiêu biến tín hiệu hồng ngoại. Điều này khiến F-35 khó bị phát hiện bởi các hệ thống đa phổ hiện đại như IRST. Tiếp theo là phần não bộ, hệ thống phần mềm tự động hóa được nâng cấp từ nền tảng điều khiển drone. Các thuật toán cho phép máy bay nhận diện mục tiêu, phản ứng theo tình huống chiến đấu và thậm chí quyết định có nên khai hỏa mà không cần chỉ thị trực tiếp từ con người. Không chỉ vậy, hình dáng của F-35 cũng đang được tinh chỉnh. Những điều chỉnh nhỏ ở cửa hút gió, vòi xả và kết cấu vỏ ngoài có thể tăng hiệu năng bay và giảm tín hiệu phản xạ mà không cần thiết kế lại toàn bộ khung thân. Những cải tiến này hướng tới một mục tiêu tạo ra phiên bản Fifth Generation Plus, một chiến đấu cơ vượt chuẩn thế hệ 5, đủ mạnh để cạnh tranh với những gì thế hệ 6 hứa hẹn. Và điểm đặc biệt nhất, nó có thể hoạt động hoàn toàn không người lái, hoặc có nếu nhiệm vụ yêu cầu. Trong chiến tranh hiện đại, điều quan trọng nhất không phải là sức mạnh, mà là khả năng sống sót và đưa ra quyết định nhanh hơn đối thủ. Khi F-35 trở thành máy bay không người lái, nó không chỉ là một máy bay khác, mà là một bước tiến chiến lược trong cuộc chơi giữa trí tuệ con người và thuật toán. Một chiếc F-35 không người lái có thể thực hiện nhiệm vụ mà con người không dám, như bay sâu vào vùng cấm địa, trinh sát sát mặt đất hoặc đóng vai mồi nhử để hút hỏa lực đối phương. Không có sinh mạng trong buồng lái, đồng nghĩa với việc chỉ huy có thể chấp nhận rủi ro cao hơn, ra quyết định táo bạo hơn. AI không bị mệt mỏi, không sợ hãi, không cần mất vài giây để đưa ra quyết định sống còn. Trong không chiến, vài phần trăm giây là sự khác biệt giữa chiến thắng và bị tiêu diệt. Một F-35 không người lái có thể xử lý hàng chục mục tiêu cùng lúc, nhanh hơn bất kỳ phi công nào. Một F-35 không người lái không đơn độc, nó trở thành mắt xích trong hệ thống chiến tranh mạng lưới, vừa là cảm biến, vừa là người chỉ huy drone, vừa là kẻ tấn công. Thay vì bay cùng phi đội, F-35 có thể dẫn đầu một đội quân không người lái, phối hợp tác chiến ở tầm xa mà không lộ vị trí người điều khiển. Không cần oxy, không cần ngủ, không cần ghế ngồi,
buồng áp suất hay giao diện thân thiện với người dùng. Một F-35 không người lái có thể tái cấu hình lại, nhẹ hơn, linh hoạt hơn, bay lâu hơn, mở ra kịch bản hoạt động tầm xa và bền bỉ chưa từng có. Mỗi phi công F-35 mất hàng triệu USD và nhiều năm đào tạo. Một máy bay không người lái thì chỉ cần nâng cấp phần mềm. Về dài hạn, vận hành tự động có thể giảm gánh nặng huấn luyện, hậu cần, tâm lý và khiến toàn bộ hệ thống F-35 trở nên bền vững hơn trong thời chiến. Từ một nền tảng đa nhiệm, F-35 đang được định hình lại để trở thành chiến binh AI đầu tiên của phương Tây vừa biết chiến đấu, vừa biết phối hợp và quan trọng nhất, không sợ chết. Khi tích hợp thành công khả năng không người lái, F-35 sẽ không chỉ là máy bay, mà là chỉ huy số hóa đầu tiên trên bầu trời thế kỷ 21. Biến một chiếc chiến đấu cơ hiện đại như F-35 thành máy bay không người lái không phải chỉ là rút phi công ra khỏi ghế. Đó là một bài toán cực kỳ phức tạp về kỹ thuật, chiến thuật và cả chính trị. F-35 là một chiến đấu cơ siêu hiện đại, nhưng nó chưa được thiết kế để bay mà không có con người. Buồng lái không chỉ là nơi điều khiển, nó còn là trung tâm xử lý quyết định thời gian thực với sự phối hợp trực tiếp giữa cảm biến, phi công và chiến trường. Việc loại bỏ phi công khỏi buồng lái đòi hỏi một trí tuệ nhân tạo đủ mạnh để đưa ra quyết định sống còn trong vài phần nghìn giây và trong những điều kiện hỗn loạn, nơi dữ liệu không bao giờ đủ đầy. Một F-35 không người lái sẽ phụ thuộc nặng vào kết nối với trung tâm điều khiển từ xa hoặc AI nội bộ. Nhưng điều gì xảy ra nếu đối phương gây nhiễu GPS, phá tín hiệu điều khiển, hoặc tệ hơn, chiếm quyền kiểm soát? Trong thời đại mà các quốc gia còn tranh cãi về đạo đức khi drone tiêu diệt mục tiêu không cần xác minh cuối cùng, một F-35 không người lái có khả năng mang bom hạt nhân chiến thuật sẽ đặt ra vô số câu hỏi chính trị. Ai chịu trách nhiệm nếu nó bắn nhầm? Ai sẽ ngăn được một AI quyết định khai hỏa khi không còn ai trong buồng lái để nói không? Chương trình F-16 Venom cũng do không quân Mỹ triển khai là một tiền lệ đáng chú ý. Nó không tạo ra máy bay mới, mà biến F-16 hiện có thành máy bay có thể điều khiển từ xa, có AI hỗ trợ và đặc biệt vẫn có thể bay có người khi cần. Đây là mô hình Pilot Optional thực thụ, đúng như Lockheed Martin đang vẽ ra cho F-35. Nhưng nếu Venom là bản thử nghiệm, thì F-35 sẽ là ván cược trị giá hàng trăm tỷ USD. Tương lai của F-35 có thể là không người lái, nhưng tương lai đó không đến bằng một cú bấm nút. Nó cần trí tuệ nhân tạo mạnh hơn, mạng lưới tin cậy hơn và hơn hết, một sự đồng thuận chiến lược từ những người ra quyết định. Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng ở Thái Bình Dương, một chiếc F-35 có thể tự bay vào vùng nhận diện phòng không của đối phương mà không có phi công bên trong là một thay đổi mang tính cách mạng. Điều đó cho phép Mỹ thực hiện các nhiệm vụ nguy hiểm như đánh vào trung tâm hệ thống phòng không mà không đánh đổi sinh mạng con người. Đây là sự khác biệt giữa quyết đoán và rụt rè trong thời điểm sống còn. Một kịch bản khác, F-35 không còn là người lính đơn độc. Nó trở thành bộ chỉ huy trên không, điều phối một mạng lưới drone cảm tử, trinh sát và gây nhiễu như một cánh tay nối dài của chiến thuật mạng lưới cảm biến, người bắn. Không chỉ ở châu Á, tại Trung Đông, nơi các quốc gia như Ả Rập Xê Út, Qatar và UAE đang tìm đường sở hữu công nghệ thế hệ 5, một chiếc F-35 không yêu cầu phi công có thể là chìa khóa. Không cần đào tạo hàng trăm phi công tinh nhuệ, không cần lệ thuộc vào nhân lực Mỹ, chỉ cần thiết bị và phần mềm là có thể vận hành lực lượng không quân tương lai. Về phía đối thủ, họ không còn biết mình đang đối đầu với máy móc hay con người. Và khi không thể xác định ai đang điều khiển, thì họ cũng không thể biết điều gì sắp xảy ra. Chiến tranh hiện đại là trò chơi của tốc độ, quyết đoán và khả năng chịu rủi ro. Một F-35 không người lái cho phép Mỹ và các đồng minh đẩy giới hạn đó xa hơn bao giờ hết. Một chiến đấu cơ sinh ra để có người ngồi sau cần lái, nay đang tiến hóa thành thứ gì đó hoàn toàn khác, lạnh lùng hơn, chính xác hơn và không cần trái tim đập trong buồng lái. Liệu đây có phải là sự khởi đầu của thời đại mà con người chính thức rút khỏi không chiến? Liệu những cuộc đối đầu trong tương lai chỉ là trận đấu giữa những dòng lệnh, cảm biến và thuật toán? Elon Musk có thể đã đúng hoặc sai. Nhưng điều chắc chắn là Lockheed Martin đang đặt cược rằng F-35 chưa chết. Nó chỉ đang biến hình thành một thứ gì đó không ai từng nghĩ tới vào năm 2006. Khi chiến tranh thay đổi, công nghệ phải thích nghi. Và trong kỷ nguyên mà tốc độ quyết định sinh tử, liệu việc loại bỏ phi công có phải là lựa chọn hay là điều tất yếu? Bạn có tin tưởng một cỗ máy trị giá 100 triệu USD nếu không có ai bên trong để chịu trách nhiệm? Bạn đang xem Mintech List, nơi chúng tôi kể cho bạn câu chuyện về công nghệ quân sự thông qua lịch sử. Cảm ơn bạn đã xem hết video và xin hẹn gặp lại ở video tiếp theo.